Chào các bạn, mình là Emma đây và chào mừng các bạn đã quay trở lại với Góc Nhỏ Easy Vietnamese with Buddies hay EV, nơi mà chúng mình sẽ giúp các bạn trong quá trình chinh phục tiếng Việt. Trong video ngày hôm nay, hãy cùng nhau xem người Việt nói lời chào và tạm biệt thường ngày như thế nào nhé. Các bạn biết đấy, khi gặp nhau, chúng mình thường nói lời chào và khi chia tay, chúng mình hay tạm biệt nhau phải không? Dù cho ở bất kỳ đâu, bất kỳ ngôn ngữ nào thì lời chào và lời tạm biệt thường là câu đầu và câu cuối cùng chúng mình nói với nhau khi bắt đầu và kết thúc mỗi lần gặp gỡ. Tuy nhiên, làm thế nào để chào hỏi và tạm biệt một cách tự nhiên nhất trong tiếng Việt thì có thể là các bạn chưa biết đúng không? Có thể nhiều bạn vẫn nghĩ rằng khi gặp nhau, người Việt chúng mình sẽ nói xin chào phải không? Nhưng sự thật thì hàng ngày ở Việt Nam, mọi người ít khi nói xin chào với nhau lắm. Cách chào này thường được các diễn giả hay người dẫn chương trình sử dụng ở đầu bài phát biểu hay phần dẫn của mình ở các sự kiện như cuộc họp hay các chương trình thời sự, tin tức trên các phương tiện truyền thông đại chúng. Nói chung là được dùng trong các hoàn cảnh trang trọng và lịch sự. Vậy thì hàng ngày, người Việt chúng mình chào nhau như thế nào nhỉ? Ở video trước, chúng mình đã nói rằng việc xưng hô trong tiếng Việt khá phức tạp vì có nhiều đại từ nhân xưng phải không? Vì thế nên khi chào hỏi ai đó, đặc biệt là lần đầu, các bạn hãy cẩn thận với cách xưng hô để chào hỏi cho chính xác nhé. Hãy cố gắng quan sát và đoán độ tuổi của người đối diện để chào hỏi họ một cách phù hợp. Nếu người đó lớn tuổi hơn bạn, hãy thêm chữ ạ vào cuối câu để thể hiện sự tôn trọng và lịch sự nhé. Ví dụ như: cháu chào bà ạ, cháu chào chú ạ, em chào chị ạ. Còn nếu người đó cùng tuổi hay nhỏ tuổi hơn bạn thì không cần thiết phải có chữ ạ ở cuối câu đâu nhé. Các bạn có thể chào người đó một cách đơn giản như chào bạn, chào em, chào cháu. Còn khi gặp người đó nhiều lần rồi và trở nên thân thiết thì bạn hãy thoải mái hơn trong việc chào hỏi họ nhé. Tuy nhiên, với những người cao tuổi thì bạn vẫn nên chào hỏi họ một cách lịch sự như cháu chào ông ạ hay cháu chào bà ạ để thể hiện sự tôn trọng nhé. Đối với những người đáng tuổi bố mẹ mình hoặc lớn hơn mình vài tuổi thì ngoài cách chào hỏi một cách lịch sự, các bạn có thể chào hỏi họ một cách đơn giản hơn như cô ạ, anh ạ. Nói cách khác, bạn có thể thêm chữ ạ vào sau đại từ nhân xưng mà bạn dùng cho người đó. Còn đối với những người bạn hay người em thân thiết thì sao nhỉ? Hãy chào hỏi họ theo cách mà bạn muốn vì chẳng có khuôn mẫu nào đâu. Ví dụ như khi Violet và mình gặp nhau, chúng mình thường chào nhau bằng khá nhiều cách như hello, ê, hey. Ngoài ra, nếu như tình cờ gặp nhau thì chúng mình sẽ chào nhau bằng một câu hỏi và câu cảm thán như ô, Violet đấy à, đi đâu thế này? Chúng mình đã nói về xin chào rồi, vậy tạm biệt thì như thế nào nhỉ? Các bạn sẽ nghe thấy diễn giả hoặc người dẫn chương trình nói tạm biệt và hẹn gặp lại khi kết thúc bài phát biểu hay phần dẫn của mình ở các sự kiện và các chương trình trên các phương tiện truyền thông đại chúng. Còn hàng ngày thì người Việt chúng mình có các cách khác để nói lời tạm biệt với người đối diện đó. Khi chào tạm biệt người lớn tuổi hơn bạn trong lần đầu gặp gỡ thì hãy chào tạm biệt một cách lịch sự như cách bạn chào họ nhé. Các bạn có thể nói là cháu chào bà ạ, cháu chào chú, hay em xin phép đi trước ạ. Hoặc các bạn có thể kết hợp thành cháu chào bà, cháu xin phép đi trước ạ. Đối với những người cùng hoặc nhỏ tuổi hơn bạn, bạn cũng có thể chào tạm biệt họ như cách bạn chào họ, hoặc có thể nói là tôi đi nhé, chị đi trước nhé, cô đi đây. Còn khi chào tạm biệt một ai đó mà bạn đã gặp nhiều lần và thân thiết rồi thì tương tự như cách chào, hãy tạm biệt họ theo cách mà các bạn muốn nhé. Nhưng các bạn vẫn nên chào tạm biệt với những người cao tuổi và lớn tuổi hơn bạn một cách lịch sự. Đối với những người bạn và người em thân thiết thì hãy thoải mái nào. Như Violet và mình khi tạm biệt nhau, chúng mình hay nói là bye bye, đi nhé, về nhé, đi cẩn thận nhé. Nói chung là thật thoải mái. Tóm lại thì lời chào và lời tạm biệt dù ở bất kỳ đâu cũng rất quan trọng
Và chào hỏi như thế nào cho phù hợp và tự nhiên nhất cũng là điều mà các bạn nên lưu ý khi học bất kỳ ngôn ngữ nào. Cụ thể ở đây là tiếng Việt nhé. Mình có một lời khuyên nhỏ cho các bạn là các bạn nên để ý đến cách xưng hô và mối quan hệ với người đối diện để chào và tạm biệt họ một cách tự nhiên và chính xác nhé. Ok, và đó là tất cả cho video ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, đừng quên ấn like, share và subscribe cho kênh của chúng mình nhé. Nếu các bạn có bất kỳ câu hỏi, ý kiến hay góp ý nào, hãy đừng ngần ngại để lại nhận xét phía dưới và chúng mình sẽ đọc và trả lời sớm nhất. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau nhé. Bye!